Xá Lợi Tử, địa giới chẳng phải thường cũng không tan mất, thủy hỏa phong không thức giới chẳng phải thường cũng không tan mất. Xá Lợi Tử, thánh đế khổ chẳng phải thường cũng không tan mất, thánh đế tập diệt đạo chẳng phải thường cũng không tan mất. Xá Lợi Tử, vô minh chẳng phải thường cũng không tan mất, hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não, chẳng phải thường cũng không tan mất. Xá Lợi Tử, cái không nội chẳng phải thường cũng không tan mất, cái không ngoại, cái không nội ngoại, cái không không, cái không lớn, cái không thắng nghĩa, cái không hữu vi, cái không vô vi, cái không rốt ráo, cái không không biên giới, cái không tản mạn, cái không không đổi khác, cái không bản tánh, cái không tự tướng, cái không cộng tướng, cái không tất cả pháp, cái không chẳng thể nắm bắt được, cái không không tánh,